Kính thưa các bạn, cuối năm, những ngày này trong khi ở miền Nam, tiết trời mát mẻ dễ chịu, thì ngoài Bắc, trời lạnh giá lắm. Cho dù đã mặc đủ ấm, nhưng hãy còn cảm nhận cái lạnh giá nơi bàn tay. Cây cối chắc cũng lạnh lắm, lại mưa bay nữa, cỏ cây hoa lá càng thêm lạnh. Ấy thế mà nhà đài còn dự báo 3 ngày Tết năm nay không khí lạnh còn tăng cường, cả rét đậm, rét hại. Thế rồi mùa xuân đang ùa về, mùa xuân ùa về. Cỏ cây đâm chồi nảy lộc, trên nét mặt người già, người trẻ, gái, trai ít nhiều cũng tươi mới hơn, rạng rỡ hơn hẳn những ngày qua. Xin mời các bạn nghe bài tản văn Điều kỳ diệu của mùa xuân của Quyền Văn, đăng trên tạp chí Giáo dục Thủ đô. Điều kỳ diệu của mùa xuân. Tạo hóa ban tặng cho con người đầy đủ 4 mùa, xuân hạ thu đông, với nhiều sắc màu rực rỡ. Nhưng có lẽ mùa xuân được con người ưu ái hơn cả. Chẳng thế mà bao nhiêu mỹ từ đẹp đẽ đều dành tặng hết vào xuân. Mùa xuân là mùa của tuổi trẻ, mùa của sự hân hoan nồng ấm, mùa dạo dực căng tràn trong lồng ngực, và là mùa của những lời yêu thương ngọt ngào. Nhưng với tôi, mùa xuân làm nên những điều kỳ diệu. Điều kỳ diệu bắt đầu từ khu rừng bạch đàn sau nhà. Chẳng thể ai ngờ, mới mùa đông chút sạch lá, để lại những cánh tay khẳng khiu. Vậy mà xuân vừa chớm, dây rắc một vài đợt ngọc, thì cây bừng tỉnh đầy sức sống. Lũ chim tránh rét về ngang khu rừng líu lo không ngớt. Một kẻ vốn thích ngủ nướng như tôi, cũng không cưỡng nổi cảnh đẹp mùa xuân, mà bật dậy sớm mỗi sáng để đón không khí ban mai trong trẻo, mát lành. Xuân rón rén mang về theo muôn vàn tia nắng ấm áp rải rác bên hiên, đượm lên ánh mắt nhòa lệ của bà thương người con út mãi mãi không về trong chiến trận năm xưa. Ngõ trước, ngõ sau, mẹ dọn dẹp cỏ dại, cơi nới gọn gàng để đón những bước chân con cái ở xa về. Xuân vỡ òa trên từng cái ôm run rẩy, những giọt nước mắt nhớ nhung thấm vào vai áo mẹ. Thoảng trong mùi nắng mới là mùi hương trầm mỏng manh quấn chặt vào nhau trên bàn thờ tổ tiên. Những người con xa quê trở về kéo vali chậm chậm, thong thả đón nhận mùi mùa mới. Mùa xuân có Tết, và Tết thì lại luôn dệt nên những ký ức rất đẹp trong tim mỗi người, cho dù nghèo đói hay giàu sang. Để rồi khi qua tuổi thơ, mỗi lần Tết đến, lòng lại bồi hồi nhớ những điều xưa cũ, là những lần níu gấu áo mẹ đi trong phiên chợ Tết quê, là đòn bánh tét bé xíu cha gói thêm trong chiều 30 lủng lẳng trên vai đi tung tăng khắp ngõ xóm, là tấm áo mẹ mới mua, mẹ mua cho bằng số tiền đôi gà nhổ giò bán vội. Đơn giản vậy thôi mà lòng lúc nào cũng lâng lâng hạnh phúc. Trong lòng xuân, Tết về như thể được yêu thương và ưu ái hơn. Khoảnh khắc bình dị thân thương ấy bây giờ khó có thể tìm lại được. Nếu không có Tết thì chắc rồi con người chúng ta lại mải mê quay cuồng với công việc, với mưu sinh thường nhật. Ý nghĩ về bên gia đình mùa xuân liệu có mấy ai thực hiện được? Vậy mà mùa xuân làm nên điều kỳ diệu ấy. Mùa xuân làm cầu nối những cuộc đoàn viên gia đình đầm ấm. Trong thời khắc ngày cuối cùng năm cũ, những đứa con lại phụ giúp mẹ cha lặt vặt chuyện nhà,
chuyện ngõ, trang hoàng ban thờ hay cọ rửa bộ ấm chén răng mắc đầy màng nhện, che chắn lại mái chuồng gà phòng khi trời lạnh. Nhớ về những phút giây đó, tôi luôn muốn thời gian chậm chậm lại. Một năm trôi qua hơn 300 ngày, dễ gì ta có những phút giây như thế này với gia đình. Ngồi nấu bánh cho cha, vài cơn mưa phùn lây dây, thấy lòng mình nhẹ nhàng, thảnh thơi, buông bỏ hết những ưu phiền, mệt nhọc suốt một năm lao động, suốt những ngày vì mưu sinh. Khi phút giao thừa vừa điểm, những cuộc điện thoại, những dòng tin nhắn thay nhau gắn kết tình yêu thương. Như thể nếu không có mùa xuân, nếu không có Tết, thì những tâm tình ấy khó có thể bật ra trong lòng. Ngay cả những ai khó mở lòng nhất, tin nhắn chúc mừng năm mới, mọi sự bình an, những cuộc gọi nói chuyện chúc mừng đều tốt đẹp đầu năm. Bao nhiêu tin nhắn, bấy nhiêu niềm thương yêu tràn ngập hương thơm của ngôn từ, của sự đẹp đẽ tinh khôi nhất. Như thể chúng ta vẫn chưa từng hờn giận nhau, chưa từng buồn đau vì nhau, chưa từng đố kỵ vì nhau. Điều kỳ diệu của mùa xuân là từng thời khắc, là sự yêu thương, là sự đồng cảm, sự bao dung tình người vô bờ bến. Mùa xuân dệt nên bao ý niệm tốt đẹp vào trong lòng mỗi người sự an vui, bình yên và tiếp thêm sức sống ngập tràn bao ước vọng, đợi chờ vào một tương lai sáng lạn hơn. Thưa các bạn kính quý, để khép lại clip này, xin dâng các bạn bài thơ Xuân Về của tác giả Lãng Du Khách, đăng trên trang uct.edu.vn. Xuân về. Xuân về gọi lộc nảy mầm, xuân về gọi gió mưa dầm sương bay, xuân về gọi mắt nai say, xuân về nắng gọi bàn tay dịu mềm, xuân về hạnh phúc êm đềm, xuân về sum họp bên thềm đoàn viên, xuân về ta cúng tất niên, xuân về nở nụ cười hiền thấm duyên, xuân về gọi nắng dịu hiền, xuân về gọi gió du miền xanh tươi, xuân về hoa hé nở cười, xuân về màu lá xanh tươi ngập tràn, xuân về du lãng miên man, xuân về thăm thú cảnh quan thế trần, xuân về đổi kiếp trầm luân, xuân về kết dính xa gần thăm nhau, xuân về xanh ngắt một màu, xuân về mai nở trắng phau núi rừng, xuân về chim hót tưng bừng, xuân về gọi gió ngập ngừng tiễn đông, xuân về hạnh phúc ấm nồng, xuân về giá buốt của đông lụi tàn, xuân về gọi hạ mênh mang, xuân về sức sống căng tràn thật xuân. Thưa các bạn kính quý, chúng tôi xin chân thành cảm ơn các bạn lại hạ cố ghé xem. Kính chúc các bạn có những ngày Tết thật vui tươi, đầm ấm và hạnh phúc. Thân ái kính chào các bạn.